lý do Hậu pháo bớt 5 tỷ đồng tiền đất cho cựu Phó Chủ tịch Vĩnh Phúc. Theo lời khai của Hậu, ông Nguyễn Văn Khước, cựu Phó Chủ tịch tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị Hậu bán cho anh lô đất mặt đường 304 giá ưu đãi nhé. Hậu đồng ý và nói em bớt cho anh 5 tỷ nhé. Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn và các địa phương liên quan, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố Nguyễn Văn Khước, cựu Phó Chủ tịch tỉnh Vĩnh Phúc tội nhận hối lộ. Theo kết luận điều tra, sau khi dự án chợ đầu mối nông sản Vĩnh Tường bị đưa vào danh mục thu hồi chủ trương đầu tư, Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo, Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn, đã gặp bà Hoàng Thị Thúy Lan, cựu Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc để thỏa thuận thống nhất cho Hậu mua lại cổ phần của công ty Sông Hồng Thăng Long nhằm được tiếp tục triển khai dự án. Bà Lan sau đó trao đổi với ông Lê Duy Thành, khi đó là Phó Chủ tịch thường trực, ông Nguyễn Văn Khước và Phạm Hoàng Anh, khi đó là Giám đốc Sở Xây dựng để tạo điều kiện cho Hậu. Sau khi công ty Thăng Long được tạo điều kiện làm chủ đầu tư, điều chỉnh kéo dài tiến độ thực hiện dự án, không phải đấu giá quyền sử dụng đất, ngày 1 tháng 6 năm 2018, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc có quyết định giao hơn 122.000 m² đất các loại đã giải phóng mặt bằng tại xã Lũng Hòa và xã Tân Tiến, huyện Vĩnh Tường cho công ty Thăng Long. Công ty Thăng Long có trách nhiệm nộp tiền sử dụng đất theo quy định để thực hiện dự án chợ đầu mối. Để đẩy nhanh tiến độ xác định giá đất và được giảm một phần giá trị khi định giá tính tiền sử dụng đất đã giao, Hậu liên hệ, đặt vấn đề và được ông Khước, khi đó là Giám đốc Sở Tài chính đồng ý, giới thiệu gặp Chu Quốc Hải, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, để thống nhất. Hậu pháo được ông Hải trao đổi đã được anh Khước chỉ đạo rồi, em yên tâm. Sau đó, Hậu tiếp tục nhờ ông Khước giới thiệu gặp Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính, để đặt vấn đề tạo điều kiện thuận lợi về việc định giá đất và được Nhiệm đồng ý hỗ trợ. Khi được giảm một phần định giá đất tại dự án chợ đầu mối, Hậu đã đưa ông Khước 20.000 đô la. Theo lời khai của Hậu, đầu tháng 6 năm 2018, Hậu đến gặp ông Khước tại phòng làm việc, đặt vấn đề tạo điều kiện. Sau đó, ông Khước đề nghị Hậu bán cho anh lô đất mặt đường 304 giá ưu đãi nhé. Hậu đồng ý và nói em bớt cho anh 5 tỷ nhé. Ông Khước đồng ý. Trước khi về, Hậu đưa 10.000 đô la cho Khước. Sau khi có thông tin công ty Nam Hà ban hành chứng thư xác định giá trị tiền sử dụng đất đối với lô đất ở thương mại 5,4 hecta là hơn 708,5 tỷ đồng, Hậu đến gặp lại ông Khước. Hậu đề nghị giảm giá đất vì thực tế chỉ có các lô đất mặt đường là được giá cao, còn các lô đất phía trong không có người mua. Khước đồng ý và nói cứ để anh xử lý và sẽ cho họp hội đồng đi kiểm tra thực địa. Lần gặp này, Hậu đưa cho Khước thêm 10.000 đô la. Sau khi có kết quả định giá đất, Khước gọi Hậu đến nhà riêng để trả tiền mua đất. Hậu nói với Khước, lô đất mặt đường 304 em đang bán 8,2 tỷ, hôm trước em bảo giảm cho anh 5 tỷ, anh chuyển cho em 3,2 tỷ để em cho nhân viên làm thủ tục. Khước đưa cho ông Hậu 3,2 tỷ đồng tiền mặt, đồng thời đưa giấy tờ, số điện thoại của cháu gái Khước và nói Hậu làm thủ tục đứng tên để làm hợp đồng mua bán, phiếu thu tiền. Khi có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, công ty Thăng Long giao lại cho cháu gái Khước, sau đó bị can chuyển nhượng và được hưởng lợi số tiền 3 tỷ đồng từ việc bán lô đất này. Cơ quan điều tra kết luận, ông Nguyễn Văn Khước đã nhận hối lộ 3 tỷ đồng, tiền chênh lệch bán bất động sản và 20.000 đô la.